Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh Việt News TV của chúng tôi. Bản tin thời sự của chúng tôi ngày hôm nay xin gửi đến quý vị bản tin cực nóng sau. Diễn biến nghẹt thở về chiến dịch Đại Bàng Đen, lực lượng hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa giải cứu các binh sĩ gặp nạn tại vùng biên giới Việt Nam và Campuchia. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, Bộ Tư lệnh Tác chiến đặc biệt Không quân hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa giải cứu thành công các binh sĩ gặp nạn tại biên giới Việt Nam và Campuchia trong chiến dịch Đại Bàng Đen. Tin tức mới nhất về vụ tấn công hai đồn công an tại Đắk Lắk và sau đây là những thông tin chi tiết. Kính thưa quý vị, như thông tin chúng tôi đã đưa trước đây, sau khi một trung úy hậu vệ và 3 chiến binh Khmer tự do gặp nạn tại khu vực biên giới Bình Phước, Rati, Campuchia, Bộ Tư lệnh Tác chiến đặc biệt Không quân hậu vệ bắt đầu mở chiến dịch giải cứu mang mật danh Đại Bàng Đen. Tại đây, nhóm biệt kích không quân số 1 đã tiến hành các hoạt động tác chiến đặc biệt dọn đường để chống lại lực lượng quân đội và biên phòng Cộng sản ở ngay trong vùng biên giới do Việt Nam kiểm soát. Theo các thông tin thu thập chúng tôi có được, để chuẩn bị lên đường thực hiện phi vụ này, Trung tá Khang đã mang theo vài chiếc can thép đựng nhiên liệu để ở ghế lái bên. Chặng đầu tiên đến Campuchia, đòi hỏi phải đưa trực thăng lên độ cao tới 11.000 km. Kịch trần bay của chiếc IR-4B, sau đó sẽ điều hướng đến khu căn cứ mật của lực lượng hậu vệ và quân Khmer tự do. Sau khi hạ cánh an toàn tại tỉnh Vivian, Trung tá Khang cho tiếp thêm nhiên liệu, chuẩn bị cho chặng bay thứ hai đến căn cứ không quân ở Campuchia, nơi quân Khmer tự do kiểm soát. Phi công Khang và đồng đội phải mất khoảng 24 giờ để đến Vivian. Trước khi tiếp tục hành trình đến Campuchia, chặng bay cuối phải được hiện xuyên đêm. Phi công lái máy bay liên lạc L5 Sentinel ở Rati đã xác định được chính xác vị trí của Trung úy Sung và nhóm biệt kích Khmer tự do. Nhóm không quân số 1 đã quyết định sử dụng trực thăng IR-4B để giải cứu. Căn cứ Rati đơn giản chỉ là một đường băng tạm thời nằm sâu trong khu vực do quân đội Việt Nam kiểm soát. Tại đây, các máy bay liên lạc L1 Vigilant và L5 Sentinel được vận hành bởi các phi công hậu vệ để sơ tán lực lượng và người bị thương về căn cứ Campan khi có các cuộc giao tranh diễn ra. Sáng ngày 10 tháng 6, Trung tá Khang hạ cánh tại căn cứ dã chiến và được thông báo rằng 4 người gặp nạn đang cầm cự trong rừng và chưa bị quân đội Cộng sản phát hiện. Máy bay L5 Sentinel đang thả đồ tiếp tế và gửi tin nhắn cho Trung úy Sung hướng vào vị trí chiếc dù trắng viên phi công bỏ lại trên cánh đồng. Tuy nhiên, chính chiếc dù trắng có thể sẽ khiến lính biên phòng Việt Nam phát hiện ra 4 người họ. Tin nhắn gửi cũng sắp xếp địa điểm tập kết để có thể sơ tán họ ra khỏi khu vực nguy hiểm. Đó là một bãi cát nhỏ ở con sông gần đó mà lính biệt kích hậu vệ và quân Khmer tự do đã chiếm được một phần, đủ chỗ cho một chiếc L1 Vigilant hoặc L5 Sentinel hạ cánh. Ở căn cứ Rati, người ta biết rõ rằng không ai trong số 4 người gặp nạn có thể tự mình đi đến được bờ sông, nhưng họ tin rằng phi công Khang có thể giải quyết vấn đề này. Tiến hành kế hoạch cứu hộ, Trung tá Khang lúc này rất lo lắng, không chắc liệu có thể đến nơi những người lính gặp nạn đang đợi hay không. Từ đây, chiếc IR-4B sẽ đưa họ đến bãi cát ở bờ sông để lên máy bay liên lạc L5 Sentinel, tiếp tục chuyển về nơi an toàn. Điều đáng nói là mỗi lần bay, chiếc IR-4B thiết kế nhỏ gọn, nhẹ để tránh radar phát hiện. Chỉ có thể chở được một người nên sẽ phải thực hiện 4 vòng bay với 8 lượt cất hạ cánh. Trong khi đó, thì máy bay trực thăng với tiết trời nóng nực và dễ bị tổn thương trước hỏa lực của lực lượng quân khu 7 Cộng sản Việt Nam. Trên thực tế, chiếc IR-4B có thể bị bắn hạ bởi bất kỳ loại súng nào. Thực hiện chiến dịch cuối ngày 11 tháng 6, phi công hậu vệ Khang bay từ Rati đến bãi cát ven sông. Từ đó, một chiếc L5 Sentinel dẫn chiếc
IR-4B của Trung tá Khang đến bãi đất nơi Trung úy Sung và 3 người lính Khmer tự do đang kiệt sức ẩn náu. Trung tá Khang lúc này không thấy bất kỳ dấu hiệu nào của lính biên phòng Việt Nam, nhưng biết rằng họ ở rất gần quanh đó và có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Viên phi công vẫn hết sức lo ngại, không hiểu chiếc trực thăng có thể hoạt động tốt để thực hiện chiến dịch cứu hộ này hay không. Sau này anh thú nhận đây là một nhiệm vụ khó khăn hơn bất cứ nhiệm vụ nào từng được giao trước đây. Khi anh tới và hạ cánh xuống bãi đất trống, Trung úy Sung đưa người lính Khmer tự do bị thương nặng nhất lên chiếc IR-4B. Chiếc trực thăng rung lắc dữ dội khi cất cánh bay trở lại khu vực bãi cát ven sông. Nhưng cuối cùng thì Khang cũng đưa được người đầu tiên tới điểm tập kết. Ở đây, một chiếc máy bay liên lạc tiếp tục đưa người lính này đến nơi an toàn. Anh thực hiện lượt bay giải cứu thứ hai trong tình trạng cảnh giác cao độ, cố gắng tránh sự phát hiện của quân Cộng sản. Khi cả hai ra đến bãi cát ven sông thì cũng là lúc trục trặc bắt đầu xảy ra. Động cơ của chiếc trực thăng bắt đầu phát ra âm thanh lạch cạch và hơi nước bốc lên nghi ngút. Cuối cùng thì nó dừng hẳn do quá nóng. Không thể khởi động lại được nữa, Trung tá Khang phải lưu lại qua đêm trên bãi cát ven sông và chỉ còn cách cầu mong cho vận may tiếp tục vào ngày hôm sau, và trong đêm quân đội Việt Nam sẽ không phát hiện ra Trung úy Sung và người lính Khmer còn lại. Đây được coi như là một đêm dài và cô đơn với Trung tá Khang, nhưng có lẽ là còn dài và đầy lo âu hơn với phi công bị nạn Hồ Sung và người lính Khmer còn lại. Trời sáng, dù trần mây thấp nhưng không có quá khó với một phi công trực thăng lão luyện như Khang. Chỉ cần động cơ khởi động được là đủ. Cuối cùng động cơ cũng đã hoạt động trở lại và Khang đã đón được người lính Khmer tự do thứ ba và đưa anh ta đến nơi an toàn. Giờ thì chỉ còn Trung úy Sung ở lại một mình trong khu rừng nguy hiểm. Khi Trung tá Khang quay lại và chuẩn bị tiếp cận Hồ Sung thì một đám lính biên phòng bất ngờ lao ra khỏi bụi cây, cách hai người chỉ khoảng 300 mét. Một số giơ súng trường lên phía máy bay. Một ý nghĩ thoáng lướt qua đầu viên phi công dũng cảm. Thôi thế là hết. Trung úy Sung cũng hét lớn khi thấy lính biên phòng đang tới gần. Nhưng Trung tá Khang đã kịp tới chỗ phi công Sung trước, vừa đủ cho viên phi công gặp nạn leo lên chiếc trực thăng là bốc lên cao. Đám lính biên phòng bên dưới chạy ùa tới, thêm một lần nữa chiếc IR-4B khựng lại. Máy kêu ằn ặt như muốn rơi thẳng xuống khu rừng bên dưới. Tuy nhiên, Trung tá Khang lúc này đã kịp thời xử lý. Chiếc IR-4B lấy lại độ cao, máy tiếp tục hoạt động đều đặn và họ vọt qua những tay súng bên dưới. Khi đưa Sung về tới Campuchia, hai người được thông báo rằng những người lính đuổi theo chiếc trực thăng thực ra là thuộc lực lượng quân đoàn dân chủ, đang giúp thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm và giải cứu Trung úy Sung. Lính biên phòng Việt Nam cũng xuất hiện quanh khu vực đó. Nhưng trong suốt chiến dịch cứu hộ, Trung tá Khang chưa bao giờ nhìn thấy họ, và như vậy phi công Khang và Sung đã hối hả tìm mọi cách để trốn thoát khỏi chính những người bạn đồng minh của mình. Một trải nghiệm ú tim. Chiến dịch cứu hộ bằng máy bay trực thăng đã thành công tốt đẹp. Dù gặp rất nhiều khó khăn, chiếc trực thăng IR-4B số hiệu 43-28247 sau đó đã bị hư hỏng nặng, không thể sửa chữa được nữa. Nhưng nó đã đi vào lịch sử lực lượng hậu duệ khi đánh dấu sự khởi đầu cho hoạt động cứu hộ cứu nạn bằng trực thăng sau này. Trong một diễn biến liên quan đến tình hình an ninh tại Cao Nguyên, các lực lượng chức năng tiếp tục truy bắt nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở công an xã, làm nhiều người thương vong tại Đắk Lắk. Sáng ngày 11 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk, sáng sớm 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Cư Cu In, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ việc một nhóm người chưa xác định danh tính dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, làm chết và bị thương một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân. Hiện nay, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên. Bộ Công an đề nghị bà con huyện Cư Cu In
và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang và thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và lực lượng chức năng. Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất. Người phát ngôn Bộ Công an khuyến cáo các cơ quan truyền thông cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật. Thời lượng còn lại của kênh thời sự là bản tin quốc tế. Mỹ bí mật triển khai 150 vũ khí hạt nhân tại 5 nước châu Âu. Bà Alicia Sander Zaghe, điều phối viên chính sách về nghiên cứu của chiến dịch quốc tế xóa bỏ vũ khí hạt nhân, cho biết Mỹ đã triển khai khoảng 150 vũ khí hạt nhân tới các căn cứ không quân ở châu Âu mà không có thông báo chính thức nào. Theo trang cbia.posten.com, bà Sander Zecke cho biết kho vũ khí hạt nhân này được đặt ở Đức, Bỉ, Hà Lan, Thổ Nhĩ Kỳ và Italy. Đài AGT dẫn lời bà Sander Zecke tại một cuộc họp báo. Theo các chuyên gia độc lập, khoảng 150 đầu đạn được triển khai tại các căn cứ không quân của Mỹ ở các quốc gia này. Bà nhấn mạnh rằng ECAN vô cùng lo ngại về việc triển khai loại vũ khí này ở các nước châu Âu và nhắc lại cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba. Bà nói, những hành động như vậy là tác nhân tiềm tàng làm tăng nguy cơ chiến tranh hạt nhân. Theo bà Sander Zecke, điều rất quan trọng là phải xem xét tất cả các công cụ để cải thiện tính minh bạch này và đặt câu hỏi, những quả bom này là gì và chúng ở đâu? ECNA là một tổ chức quốc tế được thành lập vào năm 2007, có mục đích thúc đẩy thông qua và thực hiện hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân. Năm 2017, tổ chức này đã nhận được giải Nobel Hòa bình. Vào tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố rằng Nga và Belarus đã đồng ý triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus. Như Tổng thống Putin đã tuyên bố, lý do của bước đi như vậy là do tuyên bố của Anh về việc cung cấp đạn urani nghèo cho Ukraine. Trong khi đó, số vũ khí hạt nhân tăng nhẹ trong năm 2022 trong bối cảnh các nước thực hiện kế hoạch hiện đại hóa và mở rộng lực lượng dài hạn. Viện Nghiên cứu Hòa bình Stockholm, SIPRI, đưa ra đánh giá trên trong báo cáo công bố ngày 12 tháng 6. Đồng thời, cảnh báo thế giới đang bước vào một giai đoạn nguy hiểm. Theo SIPRI, số đầu đạn trong các kho vũ khí vẫn duy trì xu hướng tăng trong vài năm qua. Theo đó, tăng thêm 86 lên 9.576. SIPRI nhấn mạnh 9 nước sở hữu vũ khí hạt nhân tiếp tục hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân của mình và một số nước triển khai các hệ thống vũ khí hạt nhân mới hoặc vũ khí hạt nhân có khả năng mang đầu đạn hạt nhân trong năm 2022. Nga và Mỹ cùng sở hữu gần 90% số vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, quy mô kho vũ khí hạt nhân của hai nước này vẫn tương đối ổn định trong năm 2022. Trong khi đó, số đầu đạn hạt nhân trên thế giới tiếp tục giảm, chủ yếu do Mỹ và Nga dỡ bỏ các đầu đạn đã hết hạn sử dụng. Giám đốc SIPRI, ông Dan Smith cảnh báo, chúng ta đang bước vào một trong những giai đoạn nguy hiểm nhất trong lịch sử nhân loại. Do đó, điều cấp thiết hiện nay là các chính phủ cần tìm cách hợp tác để làm dịu căng thẳng địa chính trị, hạ nhiệt các cuộc chạy đua vũ trang và giải quyết các hậu quả đang ngày càng tồi tệ do tàn phá môi trường cũng như thiếu lương thực gia tăng. Cũng trong báo cáo ngày 12 tháng 6, SIPRI cho biết Trung Quốc đã bổ sung 60 đầu đạn vào kho vũ khí hạt nhân nước này, lên thành 410 đầu đạn trong 12 tháng, tính đến tháng 1 năm 2023. Theo đó, đây là mức tăng lớn nhất trong số 9 nước có vũ khí hạt nhân khác. Báo cáo cho biết kho vũ khí của Trung Quốc dự kiến tiếp tục phát triển, đồng thời nhận định Bắc Kinh ít nhất có khả năng sở hữu số lượng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa tương đương với Mỹ hoặc Nga vào đầu thập niên này. Ngoài ra, báo cáo cũng cho biết kho vũ khí của Triều Tiên ước tính đã tăng từ 25 lên thành 30 đầu đạn, đồng thời cho biết thêm rằng nước này có thể có đủ nguyên liệu phân hạch để sản xuất từ 50 đến 70 đầu đạn. Theo báo cáo, hoạt động ngoại giao hạt nhân và kiểm soát vũ khí
đã phải chịu thất bại lớn kể từ Nga khi Nga thực hiện chiến dịch quân sự tại Ukraine từ tháng 2 năm 2022. Nhà Trắng phản ứng trước động thái hạt nhân của Nga. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết, Washington không nhận thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân, nhưng sẽ theo dõi sát sao quá trình Belarus chuẩn bị tiếp nhận kho vũ khí này. Iran tuyên bố phương Tây không thể ngăn nước này chế tạo vũ khí hạt nhân. Lãnh đạo tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei tuyên bố phương Tây không thể ngăn Tehran chế tạo vũ khí hạt nhân nếu họ lựa chọn bước đi này. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng khi Israel nhiều lần cảnh báo các đồng minh phương Tây về vấn đề hạt nhân của Iran. Ông Khamenei hôm 11 tháng 6 nói rằng thông tin Iran có vũ khí hạt nhân là dối trá và nước này không muốn hướng tới vũ khí hạt nhân. Ông Khamenei lập luận rằng ngành công nghiệp hạt nhân rất quan trọng đối với sự tiến bộ và phát triển khoa học kỹ thuật, kinh tế, y tế và các lĩnh vực khác, đồng thời cho biết công nghệ hạt nhân có thể mang lại hiệu quả cho nhiều ngành công nghiệp bao gồm chăm sóc sức khỏe, nông nghiệp, môi trường và khử muối. Lãnh đạo Iran tin rằng việc đạt được thỏa thuận với phương Tây về chương trình hạt nhân là có thể với điều kiện cơ sở hạ tầng hạt nhân của nước này vẫn còn nguyên vẹn. Tuần trước, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho rằng ngoại giao đã thất bại trong việc ngăn chặn Iran phát triển năng lực hạt nhân và Israel sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để tự vệ. Trong một diễn biến liên quan khác, chuyên gia cảnh báo viễn cảnh đáng sợ nếu NATO tham chiến. Theo giới chuyên gia, chiến tranh thế giới thứ ba sẽ nổ ra cùng với việc sử dụng vũ khí hạt nhân nếu NATO đưa quân vào Ukraine. Cam kết đảm bảo an ninh cho Ukraine. Vừa qua, cựu tổng thống NATO Anders Fogh Rasmussen nêu quan điểm rằng nếu tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở Vilnius vào tháng 7 tới không đạt được sự đồng thuận về thỉnh cầu tư cách thành viên cho Kiev, một số thành viên châu Âu của khối quân sự này có thể sẽ đưa quân vào lãnh thổ Ukraine. Ông Anders Rasmussen là người đứng đầu NATO từ năm 2009 đến năm 2014. Từng là cố vấn riêng của Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko và hiện đang là cố vấn chính thức của Tổng thống Zelensky. Ông cũng được biết đến với việc thành lập tổ chức liên minh các nền dân chủ để thúc đẩy các giá trị dân chủ theo kiểu phương Tây trên khắp thế giới. Cựu Tổng thư ký NATO đưa ra quan điểm trên trong bối cảnh ông vừa hoàn thành chuyến công du đến Washington và một số thủ đô châu Âu để tìm hiểu xem các nước phương Tây đang chuẩn bị như thế nào cho hội nghị thượng đỉnh của Liên minh ở Vilnius vào tháng 7 tới. Vì cựu lãnh đạo NATO nhấn mạnh rằng tại cuộc họp ở thủ đô Vilnius của Litva, khối hiệp ước Bắc Đại Tây Dương cần phải cam kết đảm bảo an ninh cho Ukraine và đảm bảo tư cách thành viên trong khối của nước này, nếu không sự leo thang của cuộc xung đột là không thể tránh khỏi.